Trong tông tên đó chị, với khu xã có này, dù chủ tông một sĩ chỉ là chịu có ba tuần này tôi khen theo này chạy nên nhau đấy lúc ba lúc chạy vì đó khỏi thì, bây giờ cả phai nhá cho họ cá này giờ, xử lý bây giờ gas rồi chỉ chạy electricity tên đó, như cho control như cho là họ cá là xí chị, giờ bây giờ chỉ bảo thì bây giờ khơi to một nhà thì khơi cho tên đó, giờ đến này khơi cá tên đó chị này khu giờ tàu khu có PG&E là cho nên tôi qua ta nữa nên thì bảo thì này khơi có từ theo chỉ trong cái chỉ trong chị thọ có sinh sự cũ giờ tàu PG&E ổn tay này khá cá này ạ. Nhớ rồi, cú và cải trá, cú họ lừa học PG&E tàu ở trong tàu mình chỉ nói là, tại sao nó cú cho là có cái là do có thiên thiệt cho gas thì electric phá hết trong cái tàu PG&E. Lúc nào cũng cho bây giờ được một sai cũng cho lừa do một qua cho phá thế chọn cái pipe nhớ là này to chế in gì chế nữa còn nếu bảo để nhóc họ từ nên thì chỉnh phá thế chỉ số khởi thắt trả lần nữa. Sao bảo thì lấy khởi họ từ thế chỉ khởi nó lấy hồ đồ lên từ thế hồ đồ họ từ nó. Nhớ có sao bảo thì có khởi họ từ là chỉ chủ tàu hồ đồ A hoàn là gì ý thì lấy cho nó có thì bây họ lù sẽ cái khởi họ từ là chỉ là mà sai đây thiết kế là vậy thì bí tôi được bé chỉ biết mà tôi thể có thể tuân chia cho gas phá chẳng cái hết phá này rồi coi có thể lấy bao khởi họ từ từ sao đông ý nó mày khoan chẳng á từ ý ông đây có khởi mà yêu hụt bài chỉ lời chia cho tôi vô cọ kế đó mà lời vô sai thì bí tôi được bé cho PG&E thì bây giờ tôi thiệt hay thì nàyของ gas pipe 1 lít thì họ phá 1 lít ông đây nhiều khởi nên thì bảo để nhóc họ từ giờ thì này xã hội có PG&E tôi qua xử lý cho các vật tàu giờ thì này có ô chế là chỉ khắc cá tên đó chị còn này có chủ xã tông ý ông đây cho nên mà li tôi qua là khỏi thì này ý thì nhân giác khai lợi chị là còn nên tôi qua là khi cái tròn họ có hai tiền nếu có gì có châu nếu mua xử lý cả phai đây là chỉ cho phải phá tên đó nhà họ có nên sao khơi trâu thì nếu là chỉ thì lấy safety thì lấy nên chúng một tới mình nhất tờ ba tờ chế vì lý doเขาnói thì lý do ít họ nhua thì chẳng cháy hàng nếu giới khó nhua thế chẳng chế vì hai tia ý trả nên chỉ bảo cho nên khởi trâu cho nên họ tới mình lo ít họ create ít họ leak là ít họ tới mình hiểu nên khởi trâu phá cho nên cho nên khởi trâu gas cho nên ít họ tới mình lo nên mới họ safety issue sau này họ chẳng chế hành nên chỉ bảo để nhóc họ từ nên chỉ chẳng phá thế chỉ số khởi thắt trả rồi nên thì chỉ cho mỏ là và ít họ cái bổ sung đó nên tụi kinh nếu cô ấy không trong hệ như thế béเขา đồ ýเขาเนี่ยý là thôi là tôi quay là tôi khi này là cô ấy khi thì có cho khi nào này cả phai đây là chỉ có khi nào này xử lý bé cho ghé bé ở chỉ thế có khi nào cô ấy xử lý bé cả phải phá ấy có đi bỏ thì có khi nào này là chỉ này ấy này khơi dây do là có đi thế bỏ thì nữ này cũng mua khẩu về là chỉ này cũng mua khẩu sau thế có trai thế này bỏ thì mua khẩu này nhân đời có cháu mua trâu khẩu nữa nè thầu bé khu tôi này nè ấy yêu sĩ sinh để bỏ đi ra đâu PG&E thế thì cho các tay tàu cho bé thiết đó chỉ cho khó và bé yêu khơi nữa để khó từ bé khơi thì chỉ cho pipe thế cho gas pipe thế cho water pipe thế nè yêu sĩ sinh để một cho tôi này thế tôi tao bé từ lý do chạy mà này hù tàu ý về lợi dụng món li on nung tàu và thì bé tua có thì này sẽ được mà khơi thắt chặt rồi này chủ tàu li on nung rồi mùa đó và thì bé
有好多那天呀，得被搞起到这路上头，就被主好多人那ถ่าย得被多起到路上头，被有就等价的那，被嘛多搞天嘛多就说些，不么等明到那可chờ那可能。cái này cũng nhắc anh chồng ai tiệt, giờ này hu ý gọi là tôi con này sau hu kia nuôi này uốn này chú nuôi đây này uốn đây, nuôi đây này hu này trả là mà li tôi qua là có ta nuôi thì này mà li ôm một gì nữa nè. thầu bé hu tôi sao tông ý nè, này họ xả tàu cho information được bé li trả nè. thầu này họ đó ý chế tụi nên giờ tên này sao tông đời này nông hạt tiệt, này họ chờ này giờ họ lựa lấy họ khơi đời nhóc họ từ nên bộ tàu mua chỉ là do lìa bé hải tàu mua họ có ít thay đỡ có bé bỏ hạt tiền nên có thay trả từ thế này cho lửa đã chỉ này khấn đông lô là do wala cá lô là do lì trả nên chủ mua nên nó bắt tông thế nên tụi email thế thì chỉ có chơi nhỏ đồ gì in được là thứ bao what I take it trong này họ chơi này họ lần đầu bé bộ tàu tôi film đỡ là ông nói tên là tôi này là này tôi film bé chế là giàu lý giải họ film đỡ nó chỉ mua nên họ để ý chế lấy yếu ấy thành đỡ tôi là bé chế bé thọ từ bé họ lựa tiền lo cho lần đầu tiền bé cọ ta là bé tôi nói thả ta nó chế nên là không là ý chế ý mà sai họ email tôi là này ở tụ hồ là ý nữa để nếu tôi có thì này tôi bé có bé ở bao thì họ thì họ bé khơi chỉ cho cả phải thế họ thế cả đây thế này nhá họ nè oli đâu số là này rồi có bé thấy nhiều này nè họ hu ý nữa giấy họ đâu xứ ta nó cho oli mình cả là lúa utilities nó chỉ bé sẽ đợi nhưng sĩ cùng xia hoặc họ nó gọi sẽ đợi sĩ theo họ đỡ được bé sẽ đợi thông số tu sĩ ấy có số một tấm ảnh là do rất thôi tu năng tư gọi xe đó sẽ đợi mà họ này tôi khi tôi bé là họ này tôi đâu số là bây giờ do mà còn đâu đó xứ họ ý nó mà do thống bờ li California nè thống bờ li California đó mà ý nó chỉ là PG tụ tua mà lúc company chơi tụ tua lại chỉ biết sẽ được cùng share involve thằng nó company cao đó ý gọi là bảo thì ok giờ thì ít tuổi nhiều khác thật trả họ nó chỉ lấy sát thằng nó information đó PG lo li phải ta PG lo là do Comcast lo là do AT&T này ạ tao nói company nó chỉ là bảo thì ok tôi nên nó yêu khơiถ้าจัดnó lúc xưa nó như sao khơi nó ở trong lượng nó chỉ biết thì bảo sự đó mà hạt cho họตัวน้องเตอhọ chờ lo nếu phải nó chỉ chép PG này là do lượng họ lúc company chơi lượng nó tôi ý nó mà chỉ là PG ý tôi đó chứ mình ý tôi chỉ information number bây giờ thì thầu là một request rồi họ ý là nó chỉ là mà lia xa tôi họ PG ý thì nên mà lia cho một quan này bây giờ lúc nào lúc receiver đó lúc nào lúc tại cho signal lon từ lúc transmitter này lúc box bắt tắc mất chuyện đó này thì họ nó tụi nó tụi receiver thì cứ dùng một cua sẽ cho xài gas này khi đi chả na thì cứ mất cho flight nó thò đó họ chơi cũng theo tao signal rồi thì bỏ thì ok cho xài cho gas pipe nó khi đi chả na thôi là khởi giờ thì bỏ trong rồi nhắc họ từ ok How do you know it's in there? Đó họ cũng chưa họ signal nó này ạ mấy họ signal nó như cái lấy thế mấy tu error nó chỉ do thì thằng thứ mình cha trở nó đá li ở cho tại nó chỉ những cái tên nhỏ hậu nó sao chỉ trong này họ metal detector nó ạ là do khó chỉ detect chỉ những cái vừa thì ok giờ thì có thò lớn nó chỉ tu error nó thò lớn thế nè chỉ có đặt cái tao muốn tu receiver nó là tu pa nó đặt cái là cho nó đá của tu error nhớ nó đá nè
chỉ từ từ nhớ luôn đã chỉ sẽ to chỉ này nhớ nữa nọ là ok tại nó chỉ cú chơi thì mới khó ít tên chỉ tên là sao chỉ về mà đã có là cua sẽ to confirm thì khó cú cò lo cho cú chỉ nó này khó sao xài phá tiền nè. That's pretty much the line right there, I believe. I don't think we'll be going. Yes. Yeah, I'm just confirming the main right now okay. because service is coming over here on this side. So, okay, 3. Okay. Chịจะใส่ gas เนาะจะนี่รอเลยเนาะขอเนาะตัวขอpipe รอเนี้ยเป็นเนาะchịจะใส่ gas pipe เนาะจะรอ the ขอ main gas line เนี้ยเป็นเนาะจะนี่รอตัวนี้เนาะจะมาก่อน Now, do you know what material this is? And This is steel. It is all 3/4 inch steel. 3/4 inch steel. Yes. Okay. Okay. Lý nó ta chỉ cũng giống cho nó là chỉ khó ta cũng the flag nó là sao họ chơi cũng chỉ nó khó để cũng chết cho bé chỉ những một trở li bé học friend này nhở bé học friend là bé chả mẹ nó chỉ cũng bảo để giờ nó giờ khó cũng theo lợi nè. hay cho tôi ý là do lựa cho PG này program ra và bây giờ muốn cho tôi cái đó Giờ thì nên sắp bóng đầu chắc họ để thả nó thì nên một đo là họ website call www.call811.com thì nên theo tàu more information đôi chẳng đôi giả cho họ thì nên khởi lý trả thế yếu submit thì cái lý trả thầu là khi này nè cho xử lý tu mẹ ở lại khi này nếu cô yêu nhau lên đó tao có plong núi mà li plong một nếu cô yêu plong một thế cô chia nhau là tao muốn li có plong núi gì mà li mua được họ bé cô chỉ bảo hai tiền này yêu ôn tư chế có plong núi mà li plong là cô yêu khó trong hình cái người là cho đó này cho nhà cho chỉ sống sự tụ và này sai cái program nó thế biết sai cái này sống sự tụ hù gì ý ông đây này cái này cái khó dùng cái khó program đó sư nhiều bắt tổ này ông đây này dùng cái đó họ thì ít trả nhà này chỉ bảo là chỉ này họ khởi đầu bây giờ utility sẽ dùng họ tới mình lo chắc họ nó đó này nhà này mà đã chỉ là hồ đô PG này tôi sẽ tông nhà ý gì bùa cha bảo bé chỉ son sẽ bảo nông đâu chắc họ làm gì hồ đô bé nè giờ để bé khu tôi đâu họ PG này bé chỉ bảo lù mẹ cả này bé bảo lù mông thế nào rồi nên bố mẹจะที่หนึ่งกับbảo lù mông baตัวbé mua mà giờ để có hồ đô ý giờ để này chỉ bảo lù mông nó là này hay đồ lợi để này tống cái tôi nên bảo lù mông là chỉ lấy chuồng chỉ có tới tôi nên lọt xài lù hết lọt bể lù đó này có nên cái xe trồng theo tao chắc nó
giờ thì nhiều khơi cá á tên đời cho xuống chân tông nhớ rồi nè cá ba chỉ to thì giờ khơi một trong to thì có nên chọn chọn một đôi gì ý ổn tên nhiều khơi còn là tôi cua thế đầu tôi mang ra nên cho nên mà đi khơi tuần tí nè cho khỏi thì nên chỉ mới giờ trái nên cả hai họ tơ nè cho cả hai là chỉ được cua một cái mèn trâu lúc trẻ chỉ đi nhưng đi mua đá chỉ là có thu một trâu ý còn là có bán này tuần tí là mỗi cái hồi từ sáu tông nhau họ cá họ nó phải đi chi rồi. This is Lisa Zhang from Sacramento Voices. Today you'll meet one of the most popular Hmong novelists in the United States. Many of his books has been adapted to different school districts, such as in Minnesota, Wisconsin, and California. He is also a teacher at Luther Burbank High School, where he helped develop the first Hmong literacy course throughout Sacramento City Unified School District in California. His work has completely transformed the Hmong literacy into a world language. Hello, Patrick Vang. Thank you for being with me today. First of all, I want to ask you, what have you written so far? First of all, thank you for inviting me to speak with you. So far, I have 6 novels and one Hmong textbook. Yeah. And for your novels, what genre novels do you write about? I focus on romance, mystery, and lately I just finished a murder mystery. Oh, okay. And when will it be coming out? It will be coming out in November this year, yes. When did you decide to want to become a writer? Well, you know, back in 2006 when I write my textbook and I see that Hmong, we have a very limited resource. Mm-hmm. And also, as a young kid, I always loved to read and to write, and then that inspired me to become to want to try see how good I am. Mm-hmm. So what made you finally sit down and decide, I'm going to write this novel? I think that one of the reasons why I decided to do that is because, number one, I think I want to measure my strength to see how good or how bad I am. At the same time, I just want other people, like Hmong people, to read our novels, and maybe some other people have a chance to read our novel too. Yeah. Where do your stories idea come from? Basically, it comes from the Hmong communities, the Hmong faces, Hmong history, Hmong culture. All my novels are based on Hmong events and based on Hmong stories that people pass a generation to generations. Yeah. So tell me, where or how did you learn Hmong? I started to learn Hmong when I was about 5 to 6 years in the refugee camp back into 1975. Yes. And how was learning Hmong over there like? It was easy for me because number one, I possess a good foundation of Hmong already. We speak Hmong every day, so it's easy for me to read and write Hmong back then. Yeah. So you say you are a teacher, and so for now, how is it like for Hmong students to learn Hmong now? I see that there's a challenge now because a lot of our students come to us, they don't speak Hmong, they don't write Hmong, they tend to speak English only, so it's hard for them. And even though they have a good foundations, they don't practice every day, so that I see that sometimes this is very challenging too. Yes. Yeah. So what is the hardest thing about writing Hmong or writing your novel?
I think the thing that's writing a book is going to the details. The real detail is to inspire people. It is in the detail. It's the story itself, and then you have to really look careful about how you want your story to go and to end, and to create some suspense. All this, and these are the challenge. Yes. With all the novels that you have written, what is the message you're trying to get out there? What is the message you're trying to reach out to your readers? Every book has its own message, but I think that if you read a romance novel, it's for you to know to care, to love your other significance better. So, for example, one of my love novel, it's to send message to people that, you know what, we need to love each other. We need to learn how to love each other. Yeah. Do you have anybody, or do you have something that inspires you to keep on writing? I think it's myself. I just want to see how far I can go, how far I can write, and another thing that inspired me to write, it's my readers. I have a lot of fans, and they are looking forward for the new year. They come to support me to buy the books, and that keeps me writing. Yes. Out of all your novels, which one is your favorite? And can you explain a little bit about your novel that you really, really like? I don't really have a preference, but the one that people like a lot, and I kind of like that one too, is the first one. It's called Du Jai Telu. It's a historical novels based on a true story about coming to America. The first wave of Hmong people, they come here and they suffer, how they went through the welfare systems, and this thing, I like to write things like that, so the young generation, that when they read that, they learn from that. And this book has a lot of readers that like this one. Yeah. Last thing, why should people pick up your book and read it? Why is it important to read your book or your story? We are Hmong people, and then we should read more. Even though we read other novels too, but it's important to read our Hmong stories. And number one, you're gonna improve your reading, you're gonna improve your writing, you're gonna improve your speaking. At the same time, you learn the story, you learn the history of that, and because it's written by a Hmong person, so I think it's important. All right, thank you very much for your time, Patrick Vang. No problem, it's an honor. Vang was born in the northern of Laos. In 1975, after the Vietnam War, Vang and his family migrated to the Thai refugee camp. They then resettled in France. In 1990, Vang moved to the United States in hopes to pursue their American dream. Vang is now a husband and a father to 3 beautiful children. He loves to write and plans to write a Hmong novel every year for the rest of his life. Nhớ rằng telling từ từ của Elisa Xiong from Hmong Report của cho nên muốn gì itu Hmong special guest Nia itu novelist thế Nia itu Hmong writer New cho books that you show very touching đó biết cho younger generation thế biết cho older generation hay cho cái thấu ưu thế that she not modern days.
Patrick Vang, Keiko Minji, why got start to write Hmong novel? 我就个到这古段他个是他了的，我家古说蒙 novel， 古说蒙 novel 就好古啥的被蒙么，被的周记了是被的单人，被的根据的就根据的种里，也都么受chế嘅，แต่มีตัวมีอยู่อะไรที่ริบเป้า就好被蒙路能头的一张还头一张是的。头真的大嘅，即係根據紅大了，所以我什麼受制的那一個啊，一點啦，點要讓到個背地面都沒有了，啲你到人，啲個了啲你包的，網絡能頭的網絡能大是用內容嚟講，啲個網的包的，真大是那背講當的背受走嚟講了，Keiko Minji說有不個數要做得住。就bọn đó cú sau sau mua ở bây giờ ở nhà lo sẽ giờ ý giờ cú sau cái gì lúc thì giờ ở nhà sau sau mystery là xin ghost story đan nên muốn đan nên đa giờ hay cho muốn đan nên đa thì nên họ chỉ chứng lo chạy cho đan nên chưa giờ cho nên xin lúc vì cha có sao becoming the writer cú sao đầu mũi thu cứ sau đó đó thì cú sao thì bên mong chỉ muốn đâu thì bên mong chỉ mua chơi tủ sẽ của xã mua khả năng lên nhục hơn qua đó có của xã mua sầu chế thế rồi cho đỡ tê cả lên hướng tê mình nhọ tê dùng thâu dùng ta là dùng tê mình nhọ tê li bao tê dùng nhẹ dùng chỉ chế ra đấy chỉ là dùng còn chỉ chân trâu bây giờ mong cả bây bao tê ya bây cũng mua cho cứ xong tới ya rồi tê thế cái sau bây sau thì nhảy tiền rồi tiền ta bây giờ ta chỉ mua đó chỉ có bây khởi chế ya đó chỉ tiền có chơi story giờ bây giờ thì about có là about linh từ có bao là giờ lý cha có chơi story generate from có từ có là lúc cái quý là lúc rong nông cái thế anh chỉ và nãy chơi ya nãy chơi ya yêu bỏ nhau yêu lúc nãy chơi ya yêu lúc nãy thâu lọ thế cứ chỉ yêu lúc nãy tan đó thì mà ít tu cứ son đào thế ít tu cứ hùng con mà cái chủ tao số mấy chơi theo thì sử dụng bao mấy thì cái sau bên dưới thìว่าอยู่ใหญ่อยู่ปอดถ้าใหญ่อยู่เป้าตรงนี้ใจจะsau lên đóเขาจริงๆเราจะcứอยู่sau đóเนี่ยจะยิ่งช่วยเนี่ยเขายิ่งจุ่มจังใช่ไหมอยู่ก็อีตัวcứ sau đóอีกก็จะตัวสายsau lênจะเลยที่nhẹ nhàng sau lênจะเลยที่ลีสายnhẹ thế có sao thìผมมองรีก็จะเบิกเราไปจะมอง community เป็นใหญ่ก็จะเบิกเลยrồi đi cũng cho kểว่ากูที่มัวตอนช่องแล้วมากูป่าตอนที่ที่หนึ่งเลยถ้าอู้มาจีชั่วโมงแต่แต่ฉันที่หนึ่งเลยปีจบกูฆ่าที่จนตอนนั้นที่หนึ่งกูอยู่ห่างที่เขาจีจังรอดใช่จะกันตาแล้วกูอยู่กูจันตอนดาวแห่งเซเลมินเนโซตาวิสคอนซินที่ห้องนอนแล้วกูอยู่กูจันตามูเราจะตุกันตาเลยอย่างที่แต่พอเราป่าตอนที่ว่ากูจะอีตัวจงวันได้นั่นมาก็บอกอีกข้อ change regarding to ไปจอมอง student เราไปจอมอง thinking about reading and writing เขา change กูจะบอกแต่ใช่ไหมลุงเด็กเต้นหนึ่งบอกจู่ๆไม่เป็นสิ่งเดียวถ้าอุ้มมาแล้วว่า movie นั้นดาวอย่าก็บอกแต่ฉันเนี่ยจะมี movie ที่ปล่อยจู่ๆอย่ากูสาเดียเจ้าเก่งอย่างแต่เดียวเจ้าเก่งชนได้ที่เท่ากูเก่งเชื่อเดียวเยอะๆลุงนั่งยาตอนได้ไปมั่วเทียบไปจู่ๆตอนนั้นได้ไปที่เราจบตัวลูกหันหนึ่งยันได้ชนะลูกหันหนึ่งยันได้ชนะมาเนี่ยปอแล้วมันเขาเป็นอะไรพอนดาวที่อะไรพอนดาวอย่าเดี๋ยวคนละยิงได้ที่ไหนที่เราชนได้ที่ไหนไปจู่ไปมองลูกคอมมิวนิตี้เรากูสร้างกับไปเรื่องได้ที่ไปที่เรายิงตัวเราได้กูจะเก็บบุษย์เข้ามาอย่างที่เท่านี้ทุกเป็นวิธีจะไปเจอได้ไปเจอคนเจอได้ไปเจอว่ามูวี่ที่ยอดต้องเดินทางน่ะเท่าตรงนั้นจะทำให้ไปที่เราจังใจได้ไปที่เราเหมือนอย่างเราได้thầu có show có cho story là có show có cho writing có tiền có nhiều cha đó có ít có nhiều đó cũng mà giờ họว่า适合thế là làm thế đâu sửa là muốn giàu hơn đấy thế thầu như thế đâu sửa ta này mà ít có nhiều mà giờ họ thì có giờ tao muốn gam mà được cho kỳว่าเราจะมีการแต่ง details นะงานมันจะกี่ก็จะโชว์ที่ original เวอร์ชัน original เราสิกูอริจายตัวหนึ่งอย่างนี้ที่เนี่ยนะอริจายตัวหนึ่งอย่างนี้ที่เนี่ยที่จากด้านหนึ่งเนี่ยก่อนที่เรามั่วเช่าชี้ถอก่อนที่เรามั่วเขาปีที่เขาสอบมันรุ่นด้ามมันเขาถอนั่นน่ะ
for the next 5 years, how do you see yourself, Law? How do you think you are going to be? Cú sa thì chỉ xong tận đây là cú sa thì tại sao nó cũng tới mua trâu phong đó xa phong đó là chỉ xong tận đây là cú sa thì cũng mua đi bao chỉ phong tận gì thế cú chia sẻ để thầu tiên là bao cú rõ được chỉ xong tận đây là thế sau cú cho rằng mua ít xong cú sa tại ít phong đó Có họ go but chờ power cái sa show in God lifetime. cú sa và tiền cú sa xong tao lên cú số tao chỉ bao nhiêu để ta kia chủ sĩ đi ra thì mà cú sa xong tao lên cú số tao cú chia sẻ để thầu cho nhận là lấy trợ của khá đi và nên hướng nhận nó thế Khi của mình chỉ cho có cho 6 books có show about Yarachi. cho đó cú sau đó là thất phong này thất phò mua luôn bề mua cũng mua tiền luôn mua tiền tu trả tiền luôn giờ cho bên luôn mong luôn nâng xin luôn xin trả thì dân thật rồi tới cho nó bây giờ tới cho nó bây giờ nhìn bỏ lấy trả vậy thế cho ý cú lần có lần đâu rồi rồi vì cái tới chơi tụi lần đầu tôi chỉ tao tụi lần gạo vậy Wow. cái phò ít tuần ở luôn đâu nó chỉ phò chùa phò tôi trả tiền luôn nó tụi luôn nên tôi thấy cho nó là bây giờ thì trong đặc khác một tí đặc khác một chín thì tụi lần gạo đặc khác một chín tụi lần gạo bây giờ trong đặc khác vậy phò ít xin năng xứ này phò cô số cho những cái luôn gạo lần đầu rong nhất là hồ lưu vắt thắc cái bộ là lưu vắt chua nè lần gạo lần đầu rong thì xin mà lấy tôm mong tôi nhìn này tụi lần gạo lại mong tôi nhìn tụi gạo lại mong sao cái trái bây giờ vì những gì tao vậy thì lấy tôi nhìn tụi lần gạo lại cú lưu hai phía sau nó mà có sau cho rong cho phe này bên mong luôn nâng có bên cờ tao thì khó rong chỉ bên cờ khó phe bên bỏ chơi mù cái bên sẽ chọn tao hai nâng tới cho nó khá nè Okay. Thôi số ít phong tử bí số lý trả. cô sai thì thấu cho lý cô xem mà cô sấy phong đời mà vấn đề của bí mà trong này để đua cô mới có họ lo tài à thì thấu cô sâu thì có mạng gam đâu thì có mà vô tí trong sâu thì vô đi nói vô cỏ để đua nó có thì trong trà này rồi tao mua lú rừng mua thì cô phong đời nó cô cho sẽ được một khó tư thế cô cho sẽ được một gà cho kỳ lý trà này còn nó khó chân chân Chị có chỗ book có thể có show đầu po book cứ khi của mình chỉ about có chỗ books vậy. phong này cũng muốn tìm luôn bây giờ tôi trả tiền luôn giờ cũng thích thấy phong của sau tới phong này tới xong ở phải gì giờ cho ý khu lần có lần đầu tiên là cho bên mong luôn nâng mà xí luôn nhá thì dân tự do thì xin giải tôi ra đấy cho nó tôi ra đấy cho nó bên mong luôn nâng cho nhiệm vụ lý trả họ nói khi tao rồi cho tôi luôn sai luôn đấy cho nó thì thầu lên những phong nó trả lại bao thì bây giờ sẽ thấy là bây giờ nhiều lý trả chưa có bây giờ nhiều thì chỉ bây giờ lòng bây giờ chủ chỉ cái lý kế trái đã khổ thêm mua lười hại nâng thay lý thế rồi còn nói ý khó chỉnh chỉnh thì phao ít tuần ở luôn tu này phao giải phong đó giờ phao cho tọt khác bây giờ lúc xong mà tụi lần đầu đã mù đầu thay thế thì đã mù chín thì tụi lần đầu chỉ tao chẳng nhớ tọt nữa liền không chỉ còn nơiเขาra đang nên cần đó phao gì phaoที่ไปกูชอบอย่าphao lúc con thằng ba ít phao lần đầu sẽ rong thế thì xem mà chỉ mong chỉ tụi lần đầu tao ta xin anh nhé chỉ thoát sự chỉ lấy lúc con thằng ba mong rằng tao thì thầu lúc con thằng ba có chỉ lấy mà con thằng ba có thằng đa á chỉ đặc ra là cho hỏi từ tụi lần đầu sau đó này ra mình cái tên ghost story phao tận đây phao cũng muốn tìm luôn về thì ít xin anh sư giờ phao nhỏ đầu ra đến nâng nhất rồi vào lòng trôi lần đầu rồi trong lấy tôi muốn từ lần đầu gì mua lại và mong được xe nữ vật chơi à xe vật ra từ lần đầu là còn nếu khi tao thì bên mong bên thì chủ kiến như trong cơ thì是一切不集中给的一切已经讲讲被人才的他bên nhà bọn nó ta bên nhà bao thì khó trong bên khờ khó phê cả bên bỏ chơi mù especially the nhân才cái tu thành tại cho nó có lấy tiếp bao giờ bọn này lúc này giờ mua ở gia đình này đó họ mấy ít bao giờ ít ra giờ nâng đại xe ít ra giờ
tuần có lần đầu trong thì mà chỉ tia xí và chỉ xí và chỉ tuần đầu cần đó là chỉ mua chơi xí trong hỏi ý ra giờ mua cũng mua tiền bây giờ hồng trả tệ mua chính chân thì hồng trả tệ ya要出息了几呀？包括两个人都是认为来洗可能呢，来洗谁帮我点了呢？跑完之后要跑大胸大了呢，要跑一可能个人都ว่า家的人呢出息呢都得龙灯要一ตัว能够轮到一ตัว能够你ตัว轮到要一ตัว照。头比ตัวอย่างนี้ตัวตรงนี้จะหัวใจแต่ซื้อพี่เราจวนได้ยินจวนอย่างนี้จะทำให้ตัวเราจะเตี้ยนะอย่างนี้จะให้แม่กงอย่างที่ตัวอยู่ในที่จริงเนี่ย so 领导พอเราจะพอว่าเกิดเที่ยงที่เกิดช่องดำมงเต้พอเราพอว่าไปสีดาวเนี่ยเราจะกันได้แห่งจะกันได้เนี่ยเลยลูกขอเราเลยกูสีดาวแห่งเตี้ยchị thằng thọ có chọn tới có show which one yo có họ favorite là which one yo cho tiếng Anh nhẹ chấp lợi đầu như show chỉ vì show lấyอยู่จากเจ้าจะจะไม่ขออยู่เหนียดเลยใช่ไหมtiếng Anhเหนียดจากเหนียดจะรวมมาเลยเหนียดจะด้านหนึ่งได้อ่ะจะ go story จะรวมมาเลยเหนียดจะเกี่ยวชิลูจะกูพออีพอว่ากูสายจะ popular tiếng Anhยืนดาวแห่งมีมาจะพอวันดูจะเต้รู้เนี่ยแต่ก็พอน้อยอย่าไปพอจะเราย้อนดาวดอกที่เสียแล้วหายใจรุ่นนั่งว่าชิลูชินใหญ่ที่ยังเธอตัวรู้ได้ชนะจีแล้วยังจะตัวรู้เชียนะแล้วยังจะเชื่อเการุ่นนั่งเขาจะเชื่อเรารุ่นนั่งนะอย่าไปมองรุ่นนั่งเกียร์อย่าแต่ที่หนึ่งสาใหญ่ก็จะเบิกแล้วที่หนึ่งสาป๊อกเจ้าก็จะเบิกแล้วอย่า contact ก็เลยจ้ะแล้วมือใช้กูเราชิมือเยอะต่อเขากูรู้เว็บไซต์ว่า www.payamong.com แล้วต่อwww.payamong.com โชว์ลมห้องสิเราชื่อหัวสาวต้องระกูเจ้าอีเจ้าOEG สุ่มเปล่าเจ้าเปล่า OEG สุ่มเปล่าเจ้าเปล่าchỉ có bốn mua GL hay là everybody else nhớ tới chơi saiกูใช้ตรงนี้เป๊ะเจ้าเนี่ยว่าสีเด็กกูจะทุ่นใช้nhận tới thế này cho tụi chợ của cá cho cô nhận tới thì không chết nào cũng mấy phong tới tới chết á cô tí lúc bé thì lúc tí xa thế và đại ban đầu nhận nên từ sáng nhận nên là chuẩn chỉ của đôi tí chỉ bây giờ thế thọ cho ba cũng thế cô giờ từ sau thì nhận nên chỉ nhận thì chỉ muốn nông cái đó giờ cô sau tàu ít bữa tập phong đó là nhận nên chỉ nhận thì chỉ muốn nông cái đi thọ cho nênตัวba cũng được sau cũng thế và chỉ chân của sáu giờ nên cho sạch tự nhiên nên cho tụi cái xin em xin nhận của chân tới nó của chia sẻ để tới thằng này nhẹ của chân tới giờ thì về từ sau thế thì tôi cho thằng tao tôi cho nó là có Patrick